Vâng, kính thưa các quý vị đại biểu, kính thưa các vị khách quý cùng toàn thể các cư dân Spooner thân mến. Hôm nay, ngày 22 tháng 7 năm 2018 là một ngày vô cùng quan trọng, đánh dấu sự trưởng thành của hai con người vô cùng đáng yêu trong gia đình nhà chúng tôi. Đó là Miss Joshua and Mr. Bờ Trọc. Đề nghị chúng ta nhiệt liệt chào mừng. Kính thưa các bạn thân mến, dâu và bờ có chung ngày sinh nhật với nhau, đó là một cái duyên. Và dòng đời đã để đưa hai con người cùng đến với Spoon, đó là một cái phận. Em tính hát duyên phận nhưng mà thấy hơi sai nên là thôi. Nhân dịp sinh nhật đôi của hai người, em cùng chúc hai người luôn mạnh khỏe, luôn vui vẻ, luôn là một thành viên không thể thiếu của đại gia đình Spoon. Và hai người yên tâm, ngoài kia bao la sóng gió, nếu mà có vài con chó sủa bừa thì chắc chắn đại gia đình nhà mình sẽ làm thịt nó. Thế nên là yên tâm nhá. Em chúc hai người sẽ sớm thoát ế, luôn may mắn và phải nhớ này, phải thật hạnh phúc. Còn về phần chúc riêng thì hiển nhiên là kính lão đắc thọ. Em xin chúc mừng chàng trai 1994 mang tên thân thương là Bờ Trọc, năm nay đã tròn 24 tuổi. Dạ tuổi mới thì em chúc cho Bờ Trọc bớt chọc. Cần thiết thì anh nên đầu tư mua mắc hair, must hair bờ nhá. Chúc bờ sớm tìm được real love. Và sớm có nhiều tóc nữa, em chẳng nghĩ ra được chút cái gì. Còn về mụ dâu chưa, cô gái sinh năm 1998, chúc mụ tuổi mới cái gì cần to nó sẽ to. Oh my gosh. Cái gì cần xẹp thì nó sẽ xẹp. Chúc mụ cao lên và luôn xinh đẹp như bây giờ là ngon rồi. Chúc mụ luôn thương yêu bé Jun, bé nhỏ của mụ. Còn nếu mà mụ mệt mỏi quá, áp lực quá thì cứ dựa vào em. Bờ vai em to lớn và tấm lòng em bờ rộng lắm, thế nên là mụ yên tâm, em sẽ luôn là hậu phương vững chắc của mụ. Thì đến đây thì văn của em nó cũng cạn kiệt rồi, em cũng không nặng ra được cái chữ nào nữa đâu. Thế nên là một lần nữa xin được nhiệt liệt chúc mừng sinh nhật anh dâu và chị Bờ, chúc hai người có một sinh nhật thật là vui vẻ. Em là Dương, cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Jin và mình là cô gái thần tượng của tất cả các cô gái. Hôm nay hiện giờ mình muốn gửi lời chúc mừng sinh nhật đến cho bạn Zhou Strawberry và bạn Bino Bờ Chọc nhà mình. Hôm nay là ngày đẻ của các bạn, thế nên là mình chúc các bạn thì ngày đẻ phải luôn là trẻ khỏe nha các bạn. Bởi vì bây giờ tuổi mình vẫn là tuổi thanh niên. Và rồi thì chúc riêng nha, ngắn gọn thôi này. Chúc dâu thì bất lép nha, bất cò nha, cò lắm luôn đấy dâu ạ, dâu cò dã man luôn, thế nên là phải béo lên nha. Và rồi chúc dâu luôn thành công trên những con đường mà dâu đã chọn, cũng như là nhớ phải yêu thương tớ thật là nhiều nha, tớ tên là Bằng Thì Jin. Châu duyên của cậu đó, cậu nhớ chưa, phải yêu thương tớ thật là nhiều, tớ yêu cậu nhiều lắm. Và giờ thì đến lượt anh Bờ, Bờ Chọc nhà mình. Trước hết thì em phải nói ngoại hình, chúc anh thì bớt chọc này, đó, bớt hói. Chắc là Jun cũng đã chúc anh bớt chọc bớt hói rồi phải không? Nhưng mà thôi em chúc lại, nhấn mạnh là một lần nữa nha anh. Và rồi chúc anh là cuộc đời của anh sẽ không phải lau nhà nhiều lần như là bây giờ nữa. Một lần lau nhà thôi là đủ rồi anh. Chúc anh kiếm nhiều tiền nhá. Và anh có biết không, anh có lý do để đạp xe lên Hà Nội rồi nhé. Và tớ mong là hai bạn sẽ sớm kiếm được người yêu, chứ cứ quanh quẩn ở đại gia đình mình thế này thì cũng hơi mệt đấy. Nhớ có người yêu nhé. Và rồi thì tuổi mới rồi, chúc hai bạn kiếm được thật là nhiều tiền, để còn mời tớ đi trà sữa nữa nha các cậu nha. Nhớ nha, yêu tất cả các cậu rất là nhiều. Sinh nhật của dâu và bu, hai con người sinh cùng ngày cùng tháng nhưng khác năm. Thì tuổi mới Ad cũng không biết chúc gì nhiều, chỉ chúc một người xinh gái hơn và một người đẹp trai hơn. Và hy vọng hai người sang tuổi mới sẽ bớt muộn phiền và luôn tràn ngập hạnh phúc trong cuộc sống. Fighting! Chúc dâu với anh Pino có một sinh nhật vui vẻ nhé. Mà hai người nên cảm ơn tớ đi, đang làm mà phải trúng vào nhà vệ sinh để ghi âm đấy.
Ai nghĩ được cái này thì nhớ cộng fan chứ tới đi nha. Thế nha. Hello Bino. Anh là Rino này. Trời mẹ, hai mụ lúc đầu chiếm sóng ghê quá. Tìm đi. Nhân dịp sinh nhật của hai đứa bay thì anh chúc mọi điều tốt đẹp nhất. Ok. Nói thật chứ bây giờ chả biết là cái gì nữa hết. Dạo này kiểu anh nhạt nhẽo quá nên là với một cái sinh nhật mà mặn mà như thế này thì kiểu gì bọn mày cũng sẽ dư muối. Nên là bao giờ mà anh livestream thì qua vẩy muối, vẩy muối, vẩy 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 muối cho anh nhé. Ok, hiếp đi, cướp đây, thế nhá, bye. Chào anh chị, em là Bão. Sang tuổi mới, em chúc anh Tuấn và chị Phương luôn luôn vui vẻ và mạnh khỏe, thành công cho cuộc sống, thành công cho mọi công việc. Em xin hết. Hello, em là Cố Nơi. Chúc mừng sinh nhật dâu và anh Bờ. Chúc dâu thêm tuổi mới sinh gái hơn, hát hay hơn, cao hơn tí cũng được. Thế lại là đặc biệt là đỡ nép đi. À, nó gọi là bồng bềnh lên tí. Còn chúc anh Bờ là sang tuổi mới là cố gắng thoát khỏi kiếp nâu nhà này, quán thì đông khách này. Với cả chúc cả hai người sang tuổi mới vui vẻ này, thêm tuổi thêm yêu thương này. Đó. Happy birthday dâu ở Bờ. Hello dâu nhá, hello Bờ. Tớ là nhìn đẹp trai đây. Hôm nay là sinh nhật của hai cậu, thì tớ chúc hai cậu có một sinh nhật thật vui vẻ bên gia đình và bạn bè. Sang tuổi mới thì cái gì cũng mới nhá. Tớ chúc dâu tuổi mới thì xinh đẹp hơn, có nhiều người yêu quý hơn, học tập tốt hơn, lớn lên một chút, và đặc biệt là thoát ế nhá, còn Bờ thì tớ chúc tuổi mới này cậu có thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống, và cũng thoát ế nữa nhá. Đừng quên là kinh chiều này luôn ở phía sau hai người. Một lần nữa là chúc hai cậu có một sinh nhật thật là vui vẻ. Happy birthday. Hello, chúc mừng sinh nhật anh Bino và chị dâu. Chúc hai người tuổi mới càng xinh trai đẹp gái, tiền luôn đầy túi, bụng càng ngày càng nhiều muối và người yêu chất cao hơn cả núi nhá. Chúc mừng sinh nhật dâu và Bino. Em là Bam nè, chúc mừng sinh nhật dâu và Bino nha. Happy birthday to you. Chúc mừng sinh nhật dâu và Bino nha. Đầu tiên thì Lady First nha. Chúc dâu năm nay tuổi mới rồi, cao hơn tí nữa. Và nhiều nhiều hạnh phúc bên người thân và gia đình nhé. Chúc anh Bino thành công cho công việc và sự nghiệp nha. Mau có bồ còn rồi lấy giúp vợ luôn đi. Bye. Hello, mình là Thành. Sau đây mình sẽ kể một câu chuyện rất chi là thú vị. Ok, mình kể nha. Ngày xưa ở một nhà nọ, có một người phụ nữ đã nhiều lần rất dâu không thành. May sao vào đúng ngày 22 tháng 7, người phụ nữ nọ rất được một quả dâu to đùng. Hết chuyện nha. Chúc mừng sinh nhật dâu, chúc dâu luôn mạnh khỏe, tươi trẻ và xinh đẹp. Vui vẻ. Chúc em luôn gặp được nhiều thành công trong cuộc sống nha. Quên ai không nhỉ? Quên ông Bờ. Tôi cũng chẳng biết chúc ông cái gì, nhưng mà thôi thì chúc ông chọc sớm đi, nhưng mà đừng già sớm. Thêm một tuổi rồi, lớn rồi, lo lấy vợ đi cha. Ok, mình xin hết nha.